Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm một món bánh ống kẹp mà không cần đến khuôn. Thì mời các bạn đăng ký kênh để theo dõi video mới nhất từ mình nha. Mình dùng đây là 150g bột gạo và 150g bột năng hay là bột mì tinh. Thì mình lường bằng 2 cái chén vậy nè. Tiếp theo là 120g đường là chưa tới nửa chén. 2 cái quả trứng, thì mình dùng ở đây là trứng vịt á, cho cái bánh của mình nó béo ngon. 1 lát chanh, tí xíu muối và 1 ống vani cho nó thơm. 1 muỗng canh mè đen. Và đây 200ml sữa tươi, mình chọn cái loại có đường luôn, các bạn cũng có thể thay bằng nước cốt dừa. Rồi, trước hết thì mình đập 2 cái quả trứng vịt mình cho vô trong cái thau. Cho vào 1 lát chanh. Thì một miếng này khoảng 1 muỗng cà phê nước chanh. Mình sẽ dùng cái máy đánh trứng để mình đánh. Các bạn không có thì dùng cái phới lòng cầm tay mình đánh cũng được luôn, không sao hết nha. Vì mình có cho nên mình đánh cho nó nhanh thôi à. Đánh với số 1 nhỏ nhất. Các bạn đánh và mình cho đường vô từ từ. Mình sẽ chia nhỏ cái phần đường này ra. Đường này là mình thấy vừa ngọt luôn. Nếu các bạn thích ăn ít ngọt hơn có thể giảm lại. Đánh đều cho tan đường. Đánh đến khi nào mà mình thấy nó nổi nhiều bọt lên và đường nó tan hết. Không cần phải đánh tới bông trứng đâu. Đây, lúc này mình thấy đường nó tan và cái trứng nó cũng nhạt lại rồi nè. Vậy là được rồi đó. Mình sẽ quét ở trên xung quanh cái thau xuống. Cái phần đường nó còn bám ở trên cái thau á, mình quét xuống cho nó đều. Mình đánh cho cái trứng nó nhạt lại là để cho bánh nó không tanh trứng. Rồi lúc này mình sẽ cho hết sữa tươi vô. Và cũng đánh sơ lại cho sữa tươi và trứng nó đều lại với nhau. Đánh bằng tay cũng nhanh lắm các bạn. Đó, cho nó đều hết cái hỗn hợp rồi. Bây giờ mình sẽ rây bột vô ha. Mình dùng một loại bột này và một loại bột kia cho nó bằng nhau, cho nó các bạn dễ làm. Có thể tăng công thức cũng được luôn. Cho hết cái ống vani. Hoặc là các bạn dùng vani dạng nước. Rồi bây giờ mình sẽ rây bột vô từ từ nè. Bột nó hơi đầy. Mình rây vậy cho nó đều để chút nữa mình trộn cho nó dễ. Rây sơ rồi các bạn trộn ha. Không cần phải rây tới hết là mình khó trộn lắm. Mình trộn sơ xong rồi mình rây tiếp nè. Cho vô từ từ vậy á, nó dễ đều. Mình rây xong hết thì các bạn trộn sơ. Cho bột nó ngấm cái nước. Để thôi, hồi nữa mình đánh nữa nó dễ bị bay. Rồi mình trộn đều sơ thì bây giờ mình lấy cái máy mình đánh lại. Mình đánh cho nó nhanh á. Đánh vậy nó đều nữa. Đánh một hồi thì nó đều lại à. Rồi các bạn quét ha. Quét xung quanh xuống. Cho những cái phần bột mà nó còn lợn cợn á, thì mình làm cho nó đều luôn. Và bột của mình nó sẽ có cái dạng vậy nè. Không có quá đặc ha. Mình sẽ cho mè đen vô luôn. Mè đen này thì mình dùng 1 muỗng canh. Các bạn có thể tăng hoặc là giảm tùy theo thích ăn nhiều hay ăn ít á. Khuấy cho nó đều lại. Rồi bây giờ mình sẽ để bột cho nó nghỉ 15 đến 30 phút. Sau mình để 30 phút rồi nè. Bây giờ mình lấy cái giá các bạn khuấy đều lên. Mình để bột cho nó nghỉ vậy á, là để cho bánh của mình nó ngon hơn á. Khuấy đều lên, bột nó sẽ có cái dạng hơi sệt hơn tí xíu so với lúc đầu mà mình pha bột. Mình quét một lớp dầu vô trong cái chảo và để lửa nhỏ. Cho một giá bột vô, các bạn sẽ quay tròn tròn. Quay càng mỏng thì cái bánh nó càng giòn. Cho nó bám đều cái đáy chảo hết. Và mình dùng cái phới này nè các bạn, đè đè nó xuống. Mình sẽ trở bề luôn ha, coi nó vàng chưa. Chưa có được vàng lắm á các bạn. Mình nướng tiếp.
Nướng đến khi nào mà mình thấy nó vàng đều. Vậy là được rồi nè, đẹp lắm rồi nè. Bây giờ mình sẽ lấy bánh ra. Tiếp tục cho cái bánh thứ hai vô, mình cũng khuấy tròn. Tròn tròn á, mình nhìn nó đẹp hơn. Cái bánh đầu tiên hồi nãy mình lấy ra các bạn, mình chưa cuộn liền á, nên bây giờ nó giòn luôn rồi. Mình không có cuộn được nữa, mình để nguyên vậy luôn. Mình phải cuộn ở trên chảo á. Bây giờ cái bánh thứ hai nó vàng rồi nè. Bây giờ mình sẽ cuộn nó nha. Cuộn ở trên chảo luôn mới được á, các bạn đem xuống dưới là nó giòn á. Mình sẽ dùng cái ống hút lớn này nè để mình cuộn. Nếu các bạn thích cái bánh nhỏ hơn có thể cuộn bằng chiếc đũa. Cuộn cho nó chặt lại. Rồi tiếp tục các bạn cuộn tương tự nha. Đây mình đã làm xong hết rồi nè các bạn. 2 chén bột là mình ra được bao nhiêu ống nè. Và thêm 2 cái bánh hồi nãy mình chưa cuộn kịp nữa. Đây những cái phần bánh mà mình đã cuộn xong hết rồi nè. Có cái thì nó đẹp, còn có cái nó hơi bị to á. Rất là giòn luôn. Đây vậy mình sẽ bẻ ra ha. Đó, giòn cực kỳ luôn. Cái bánh mà các bạn làm nó hơi vàng á, thì nó giòn nhiều. Rồi bây giờ mình sẽ ăn thử nha, coi nó ngon không. Các bạn nghe cái độ giòn không? Giòn quá trời giòn luôn. Giòn rụm luôn á. Bánh thì béo nè, thơm cái mùi sữa, không hề nghe mùi trứng luôn. Mình đánh trứng kỹ á, thì cái bánh nó càng ngon. Rồi bánh này á, các bạn có thể bảo quản trong cái túi ni lông hoặc là cái hộp có cái nắp đậy nha. Tại vì mình để ở ngoài lâu quá nó cũng mềm nữa đó. Mình phải cho nó kín không khí thì bánh nó mới giòn lâu. Và làm nhiều á, thì mình để ăn từ từ. Ngon lắm luôn á. Cái bánh đơn giản, không có gì khó, cũng không cần khuôn nữa. Đây cái bánh tráng hồi nãy mà mình cuộn không kịp nè. Nó giòn lắm luôn. Rồi cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình nữa nhé. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Và nếu có góp ý cũng như là yêu cầu mình làm món gì thì để phần bình luận bên dưới nha các bạn.